Ca ra viện vượt ca mắc mới, tử vong do Covid-19 ở thành phố Hồ Chí Minh giảm rõ rệt. Bộ Y tế cho biết, ngày 16 tháng 9 cả nước ghi nhận 10.489 ca Covid-19, số ca ra viện là 10.901 trường hợp. Đặc biệt, các ca tử vong do Covid-19 ở thành phố Hồ Chí Minh giảm rõ rệt, ngày hôm nay ghi nhận 160 ca. Tính từ 17 giờ ngày 15 tháng 9 đến 17 giờ ngày 16 tháng 9, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh Covid-19 ghi nhận 10.489 ca nhiễm mới. Trong đó 7 ca nhập cảnh và 10.482 ca ghi nhận trong nước, với 6.537 ca cộng đồng. Cụ thể, tại thành phố Hồ Chí Minh, 5.735, Bình Dương, 2.998, Đồng Nai, 567, Long An, 281, Kiên Giang, 198, An Giang, 126, Tiền Giang, 81, Cần Thơ, 60, Tây Ninh, 58, Quảng Bình, 43, Khánh Hòa, 37, Đồng Tháp, 33, Bình Phước, 30, Bà Rịa, Vũng Tàu, 29, Bình Thuận, 29, Đắk Lắk, 26, Bình Định, 22, Hà Nội, 15, Quảng Ngãi, 14, Ninh Thuận, 12, Hậu Giang, 10, Cà Mau, 9, Phú Yên, 9, Đắk Nông, 8, Bến Tre, 7, Sóc Trăng, 7, Bạc Liêu, 7, Quảng Nam, 6, Thanh Hóa, 6, Trà Vinh, 5, Nghệ An, 4, Thừa Thiên Huế, 3, Gia Lai, 2, Đà Nẵng, 2, Bắc Ninh, 1, Hưng Yên, 1, Lâm Đồng, 1. Như vậy trong 24 giờ qua số ca nhiễm ghi nhận trong nước giảm 101 ca. Tại một số tỉnh như thành phố Hồ Chí Minh tăng 434 ca, Bình Dương giảm 230 ca, Đồng Nai giảm 241 ca, Long An giảm 143 ca, Kiên Giang tăng 15 ca, trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua, 11.347 ca ngày. Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 656.129 ca nhiễm, đứng thứ 47 phần 222 quốc gia và vùng lãnh thổ. Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 156 phần 222 quốc gia và vùng lãnh thổ. Bình quân cứ 1 triệu người có 6.669 ca nhiễm. Trong đợt dịch thứ 4, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 651.726 ca, trong đó có 420.777 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh, có 14 phần 62 tỉnh, thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp nhiễm mới trong nước. Bắc Kạn, Tuyên Quang, Lai Châu, Hòa Bình, Yên Bái, Hà Giang, Thái Nguyên, Điện Biên, Vĩnh Phúc, Hải Phòng, Hải Dương, Hà Nam, Phú Thọ, Ninh Bình. Có 4 tỉnh, thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong 14 ngày qua, Thái Bình, Kon Tum, Quảng Ninh, Lào Cai. 5 tỉnh, thành phố ghi nhận số mắc cao là thành phố Hồ Chí Minh 320.823, Bình Dương 169.073, Đồng Nai 37.736, Long An 29.570, Tiền Giang 12.642. Về tình hình điều trị, trong ngày có 10.901 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 423.551 trường hợp. Theo thống kê sơ bộ, số bệnh nhân nặng đang điều trị là 5.750 ca, trong đó, thở oxy qua mặt nạ 3.640, thở oxy dòng cao HFNC 1.058, thở máy không xâm lấn 135, thở máy xâm lấn 885, ECMO 32. Về số bệnh nhân tử vong trong ngày, tổng hợp số liệu tử vong do các sở y tế công bố trên CDC KCB, Việt Nam ghi nhận 234 ca tử vong tại thành phố Hồ Chí Minh 160, Bình Dương 46, Long An 10, Tiền Giang 6, Nghệ An 3, Tây Ninh 2, Bến Tre 2, Thanh Hóa 1, Khánh Hòa 1, Kiên Giang 1, Cà Mau 1, Hà Nội 1. Bộ Y tế cũng bổ sung 5 ca tử vong tại Tiền Giang 3, Kiên Giang 2, trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 256 ca. Tổng số ca tử vong do Covid-19 tại Việt Nam tính đến nay là 16.425 ca, chiếm tỷ lệ 2,5% so với tổng số ca mắc và cao hơn 0,4% so với tỷ lệ tử vong do Covid-19 trên thế giới, 2,1%. Về tình hình tiêm chủng, trong ngày 15 tháng 9 có 715.550 liều vaccine phòng Covid-19 được tiêm, như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 32.296.517 liều, trong đó tiêm một mũi là 26.307.653 liều, tiêm mũi 2 là 5.988.864 liều. Bộ Y tế tiếp tục chỉ đạo các cơ sở tiêm chủng tổ chức tiêm chủng cho tất cả các trường hợp từ 18 tuổi trở lên theo quy định tại Nghị quyết số 21 NQ-CP ngày 26 tháng 2 năm 2021 của Chính phủ về việc mua và sử dụng vaccine phòng COVID-19, quyết định số 3355 QĐ BIT ngày 8 tháng 7 năm 2021 của Bộ Y tế về việc ban hành kế hoạch triển khai chiến dịch tiêm vaccine phòng COVID-19 năm 2021 đến 2022. Bộ Y tế yêu cầu các đơn vị không tiêm cho lứa tuổi ngoài hướng dẫn của Bộ Y tế,
Trong trường hợp có điều chỉnh về lứa tuổi tiêm vaccine phòng COVID-19, Bộ Y tế sẽ có hướng dẫn sau.